Xin chào cả nhà, mình là Cường Từ Điển đây và đây là bài chia sẻ kinh nghiệm về phần mềm Adobe Premiere, cái kinh nghiệm làm load màu trên cái file Dlog của Flycam DJI Mini 5 Pro nha. Ok, đây là cái màu file Dlog nè của Flycam nha. Mình có kích vào cái dòng là Assistant Color nữa nha. Đây là file gốc của nó. Thì đương nhiên rồi, file gốc và nhìn cái màu nó sẽ không được đẹp ha. Rồi mình đầu tiên mình sẽ tạo một cái adjustment kéo vào đây. Rồi đầu tiên mình sẽ ở đây mình có 1 2 3 4 này, từng lớp này, các bạn coi từng lớp này. Lớp này nó có gì đây? Lớp này dư thừa rồi, quên rồi chứ. Rồi mình sẽ có 3 lớp. Lớp đầu ha, để chỉnh cái basic correction nha. Rồi ở đây là mình sẽ basic color, đây thông số nó đây, thông số đây nha. Mình chỉnh độ tương phản nè, -34 nè, highlight 26 nè, shadow 13 nè, white 21 nè, 4 nè. Rồi các bạn mình chỉnh như vậy nha. Rồi -34 nè, -34 cái gì nữa, 26 13 21 26 13 21. Rồi black 4. Ok, rồi xong từng lớp. Còn nhiệt độ nữa, nhiệt độ màu ha, nhiệt độ màu là 7, nhiệt độ màu 7 thì nó hơi gắt quá, mình để 6 thôi. Các bạn nào mà muốn ví dụ như nó đang ở cái đoạn đường điện này, nó đang tông màu vàng đúng không, thì mình thích vàng thì mình đẩy lên vàng thôi. Còn các bạn muốn bảo hòa màu bớt á, thì các bạn để như thế này, để về cái màu lạnh bớt ha. Mình đang để vào tông màu nóng. Rồi tiếp theo một cái lớp adjustment thứ hai. Lớp này mình sẽ add cái loop Amira Lock 709 ha, ở cái phần là basic correction nha. Rồi mình cũng thêm một cái adjustment vô. Rồi adjustment thì các bạn nhấn chuột phải này, chọn new adjustment, nó sẽ ra thôi các bạn, cái nào cũng như nhau nha. Đó, kéo vô đây. Rồi Amira nha, Amira ở cái basic correction. Rồi Amira đây, Amira Lock 709 này, màu 709 nè các bạn. Rồi tương tự adjustment đầu cái lớp trên cùng. Rồi ở cái này là loop đây này nha. Loop thì các bạn chọn đó là quên, ở cái phần creative nha. Loop này các bạn chọn nó là gì, quên mất tiêu rồi. Đây đã, mình quên rồi đây. Để mình chọn loop gì ta, loop Fuji 3510. Rồi loop Fuji 3510. Rồi ok, đó, đây là cái kinh nghiệm lên màu của mình. Nó hơi đậm đúng không các bạn, hơi đậm. Các bạn giảm cái này xuống này, các bạn giảm đây, các bạn giảm ở cái phần cái layer trên cùng này nha, giảm nó, kéo nó xuống. Ok, nó đậm quá thì các bạn ở cái mục adjustment này nè, basic, các bạn cho nó tông màu nó nhẹ bớt nha. Rồi ok, ngoài ra thì mình còn cách thứ hai chia sẻ các bạn luôn ha. Cách thứ hai là dùng cái loop màu của DJI luôn. Rồi cách thứ hai thì mình chỉ có tạo cái 2 lớp thôi các bạn, 2 lớp thôi.
lớp trên cùng nha, lớp trên cùng mình sẽ add cái nút màu của DJI browse này. Cái nút màu của DJI thì các bạn vào trang chủ của DJI á, các bạn cứ gõ từ khóa là nút Mini 5 Pro là nó ra các bạn. Đây này nha, đây là nút màu này nha. Rồi cái lớp ở thứ hai này các bạn là các bạn chỉnh, các bạn chỉnh đó, chứ bạn đừng có chỉnh trên cái cùng chung một cái layer nha. Bạn chỉnh một cái layer riêng của nó. Rồi ở đây mình sẽ kéo tông màu này, mình kéo sang màu lạnh hơn nè. Ở đây nhiệt độ màu này. Rồi mình đẩy cái saturation lên một xíu nha. Rồi không đụng vào exposure. Rồi contrast này, highlight này, vùng tối này đẩy lên xíu này, vùng sáng này đẩy lên xíu, black đẩy lên một xíu ha. Ok, cái này thì nó nhẹ hơn, nó dịu hơn nè. Rồi saturation đẩy lên xíu. Rồi đây ha, để mình cho các bạn xem để mà dễ so sánh nha. Đây, chưa thêm nút màu này nha, màu góc nha. Rồi lên nút màu nè, lên nút màu nè. Rồi so sánh giữa nút màu sẵn của Mini 5 Pro này, rồi nút màu tự tạo nè. Đó, các bạn thích cái phong cách nào thì các bạn chọn phong cách đó thôi. Làm nhiều quen tay, cái này là kiểu như mình làm theo cái cảm tính thôi các bạn ha. Nó không có gọi là có công thức chung gì cả. Rồi cảm ơn cả nhà nha. Đây là bài chia sẻ kinh nghiệm về tạo nút màu, lên nút màu cho Mini 5 Flycam DJI Mini 5 Pro. Cảm ơn cả nhà.